Xin chào cô gái xinh đẹp và các anh chàng đẹp trai. Ngày hôm nay Trang sẽ trở lại với chuyên mục các sản phẩm yêu thích trong tháng 3. Khi bắt đầu cái series những sản phẩm yêu thích cách đây gần 2 năm thì mình cứ nghĩ là tháng nào mình cũng sẽ có một video như thế này để giới thiệu với mọi người. Nhưng mà thật ra thì không phải tháng nào mình cũng tìm được sản phẩm yêu thích. Và một vài tháng vừa rồi thì thậm chí là mình còn không mua nhiều đồ make up lắm để mà tìm ra được một sản phẩm yêu thích mới. Vậy nên là đến hôm nay mới có thể bấm máy chủ đề này. Sản phẩm đầu tiên mà mình phải giới thiệu với mọi người ngay đấy chính là cái lọ kem nền Photo Focus của Wet n Wild, mới ra mắt được 1-2 tháng gì đó. Và cái lọ này thì một hôm la cà ở CVS là kiểu dạng hiệu thuốc ở bên này ấy, thì mình nhìn thấy dòng sản phẩm mới này của Wet n Wild cùng rất là nhiều sản phẩm mới khác nữa. Và bên cạnh cái dòng son hôm nọ mà mình đã swatch thì mình có mua lọ kem nền này. Từ sau khi mua em này xong thì mình đã cho cái bạn Tarte Rainforest of the Sea ra rìa rồi. Bởi vì cái lọ này mình còn thích hơn nữa. Thích thứ nhất là bởi vì độ tiệp da, chính xác màu da với màu cổ với màu tay. Mình thì không thích sử dụng kem nền trên da mặt sáng hơn, nên là những loại nào mà tiệp da là mình đã vô cùng ưng ý rồi. Điểm tiếp theo là không bị oxy hóa, dù mình có để cả ngày cũng không bị xuống tông. Và cái thứ ba nữa là da mình hiện tại là da hỗn hợp, nhưng mà đến khoảng 10-11 tiếng thì chỉ có một chút xíu dầu da ở cái phần vùng chữ T của mình thôi. Còn lại hơn nữa, thiết kế cũng rất là chắc chắn. Khi mở ra bạn sẽ thấy một cái đầu dẹt để bạn có thể bôi kem nền ra bàn tay, hoặc là cho lên cái khay để pha màu nếu như cần phải pha. Hàng ngày nếu make up thì mình thường để lớp make up kéo dài từ 8 đến 12 tiếng. Và khi sử dụng bạn này đến cuối ngày thì mình thấy là da mình không bị những cái vẩy, cũng không bị chóc, mà nó vẫn rất là mịn và nó vẫn rất là tiệp vào da, chứ không phải như một lớp nền ở trên da mà kiểu như là nó ăn vào da ấy. Giờ thì đến điểm không thích đây. Điểm không thích đấy là cái mùi của cái lọ này. Mình cũng không biết tả chính xác nó là mùi gì, nhưng khi mới dùng mình kiểu bị giật mình, bị sốc. Tại vì không hiểu sao nó lại hắc. Mình cũng không... Nó giống mùi gì nhỉ? Tức là nếu mà bạn rất là nhạy cảm với mùi thì có thể bạn sẽ rất khó chịu với cái mùi này. Nhưng mà dần dần mình dùng thì mình lại quen, nên là nó có thể gây khó chịu ban đầu, nhưng mà đến tại thời điểm bây giờ thì mình kiểu ok, không có vấn đề gì cả ấy. Với tất cả những điểm cộng đó, cộng một chút xíu điểm trừ và với mức giá quá là hợp lý này, thì đây là một sản phẩm mà mình nghĩ là mọi người nên thử xem sao. Một lọ này thì có thể tích là 30ml và tông Trang đang sử dụng là Light Medium Neutral. Sản phẩm tiếp theo đấy chính là lọ dầu dưỡng từ hãng Farsali mà mình mua ở trên web Sephora. Mình gọi tắt là dầu dưỡng thôi, nhưng mà thực chất cái lọ này nó có khá nhiều công dụng. Có thể bạn sử dụng như kem lót trước khi make up, hoặc cũng có thể sử dụng như một loại lọ dầu dưỡng dùng trong skincare routine hàng ngày của bạn. Với mình thì mình thường sử dụng lọ này như một lớp lót trước khi make up, và mình sẽ nhỏ 2 giọt ở má như thế này để khỏi rơi ra tay cho đỡ phí ấy. Thì sau khi nhỏ 2 giọt, chỉ 2 giọt thôi, thì mình bắt đầu xoa đều. Và sau đó khi mà phủ lớp kem nền lên thì sẽ thấy da rất là óng, rất là sáng, như kiểu là được tỏa sáng từ bên trong vậy. Và bộ đôi Farsali cũng như là cái kem nền Wet n Wild này là hai cái sản phẩm mà mình liên tiếp sử dụng gần 1 tháng nay rồi. Cứ một cái này rồi lại đến cái này. Điểm vượt trội của sản phẩm này mà mình nghĩ hơn các sản phẩm khác mình đã sử dụng, đấy là lúc trước mình có sử dụng chai tinh dầu dưỡng của Kiehl's, thì khi sử dụng cái lọ dầu đấy trước lớp nền thì lớp nền lên cũng rất là mịn, nhưng mà da mình thì nó không óng, nó cũng không bóng sáng. Và lớp nền sau đấy thì nó lại hơi xê dịch một chút và mình không thích như thế lắm. Hơn nữa lọ này có hương cam nhẹ nhẹ, rất là thơm, rất là trái cây, sảng khoái. Ban đầu mình cũng lo sợ là da mình đã là da hỗn hợp dầu rồi, thì nếu mà sử dụng tinh dầu nữa, liệu đến cuối ngày da có như chảo dầu hay không? Thì không. Mình nghĩ là nhờ sự hỗ trợ của sản phẩm này mà cái kem nền ban nãy mình dùng cũng cho mình một lớp nền đẹp hơn. Thiết kế của lọ này cũng rất là tinh tế, nhẹ nhàng nữa. Và mình nghĩ là mặc dù giá thành mình bỏ ra cho lọ này không hề nhỏ, nhưng đây là một món đầu tư mà mình rất là ưng ý. Thứ ba là một sản phẩm dưỡng da, và nếu mình nhớ không nhầm thì tên đầy đủ của em này là Hatomugi Skin Conditioner. Tháng vừa rồi thì mình thấy chai này xuất hiện trong rất là nhiều diễn đàn và được các chị em tung hô. Vậy nên mình cũng rất muốn thử em này xem sao, và ngay lập tức đã lên Amazon đặt. Và mọi người sẽ phải bất ngờ vì mức giá, bởi vì bạn này chỉ trong khoảng hơn 200.000 một chút xíu thôi, nhưng thể tích thì lên đến 500ml lận. Mình đã dùng ít nhất khoảng 8 lần rồi mà bây giờ mới được đến từng này thôi. Trước khi mua lọ này về thì thực ra mình cũng không sử dụng hình thức lotion mask nhiều lắm, nhưng mà giờ thì có vẻ chăm hơn một chút. Cách sử dụng đấy là sau bước rửa mặt thật sạch và sử dụng cái chai Beauty Water của Sun Park thì mình sẽ đổ đều cái dung dịch này ra các miếng bông và thấm đều lên mặt.
cái hiệu quả mà mình thấy ngay được đấy là da mình cảm thấy rất là sảng khoái, rất là mát. Da cũng có căng hơn một chút xíu và giúp cho các bước dưỡng da sau của mình được hấp thụ tốt hơn. Còn riêng cái sản phẩm này nếu mà sử dụng một mình thì mình không nghĩ là nó sẽ có tất cả các chức năng đâu, mà nó như một cái bước đệm để giúp các sản phẩm tiếp theo đó. Mỗi khi tìm được một sản phẩm giá rẻ mà chất lượng thì mình luôn muốn khoe ngay với mọi người. Thế nên nếu chị em nào đang tăm tia thì hãy thử xem sao. Sản phẩm tiếp theo cũng là của Wet n Wild và mình đã mua cùng cái đợt haul Wet n Wild đó, thì là cái bảng highlight bắt sáng này, tông 34766. Tông này thì như kiểu là rose gold, vàng có một chút xíu ánh hồng thôi, vàng trắng, một tí hồng. Và thường thì mình sẽ sử dụng ở trên phần gò má. Sản phẩm này thì không phải là cái dạng bắt sáng chói lòa mà mọi người hay thấy ở trên Instagram. Các chị make up bên Mỹ này thường hay có một cái vạch rất là bóng sáng điên cuồng ấy. Thì cái này nó sẽ không tạo được cái hiệu ứng bóng sáng lòa như thế. Nhưng mà nếu để sử dụng hàng ngày thì mình lại rất thích sử dụng cái bảng bé bé này. Tại vì nó tạo một cái độ highlight bóng khỏe cho da, nó không quá là rực rỡ như khi chúng mình đi tiệc. Mình nghĩ sản phẩm này sẽ phù hợp với những bạn nào mà đang tìm kiếm một loại highlight khỏe khoắn hàng ngày, hoặc là những bạn nào mà đang bắt đầu tập make up và đang tìm một loại highlight giá rất là hợp lý nhưng mà cũng không kém phần chất lượng. Đợt này Wet n Wild tung ra rất là nhiều sản phẩm chất lượng và mình thực sự bất ngờ, bởi vì mình cũng không nghĩ là cái chất lượng của sản phẩm lại tốt như thế. Khi mà sử dụng sản phẩm này thì mặc dù đến cuối ngày lớp highlight của mình vẫn rất là rõ chứ nó không bị nhạt đi, nó không bị trôi đi hay nào cả. Tiếp theo, bảng mắt mà mình sử dụng rất nhiều trong tháng vừa rồi, đố mọi người biết là bảng gì? Đấy chính là bảng 35 OM của Morphe. Bảng này thì toàn bộ 35 màu đều là màu lì, màu mát hết, không có ánh nhũ nào trong này cả. Và cái tông màu của bảng này thì nghiêng rõ ràng là về tông ấm nhiều hơn. Mặc dù mình đã mua cái bảng này từ khoảng tháng 11 rồi, nhưng mà đến mãi tận tháng 3 vừa rồi mình mới sử dụng nhiều. Có lẽ một phần vì khi thời tiết ở bên này bắt đầu nóng dần lại thì mình lại thích trang điểm theo kiểu tông ấm, nâu, vàng, đỏ nhiều hơn. Và mọi người có nhìn thấy 9 màu ở góc này không? Đây là 9 màu mà mình nghĩ là đẹp nhất của cái bảng này. Những màu ở phía bên này thì hơi xỉn và hơi kiểu xám nâu quá nên mình cũng không sử dụng nhiều. Nhưng mà những cái màu ở góc bên này thì... Tuy nhiên có một điểm mình cũng muốn lưu ý với mọi người luôn, đấy là chất lượng phấn của từng màu, từng ô trong bảng này thì nó không thực sự là đồng nhất với nhau. Ví dụ như những màu mà mình sử dụng nhiều ở góc bên này thì cái chất lượng phấn rất là bơ mịn và màu lên rõ ngay. Nhưng cũng có những màu ở phía đằng này thì phải quệt rất là nhiều lần màu mới lên rõ, và khi tán thì cảm giác là màu nó hơi khó tán hơn một chút. Nếu mình nhớ không nhầm thì bảng này cũng là một trong những bảng bán chạy nhất của Morphe thì phải. Tại vì những cái tông này thì ai dùng cũng rất là đẹp, những cái tông kiểu trung tính nghiêng về ấm, mọi tông da dùng đều rất đẹp. Nếu bạn là người thích kết hợp nhiều phong cách mắt khác nhau, thích thử nhiều sự kết hợp mới lạ thì mình nghĩ bảng này là một trong những bảng mà nên có, hoặc đơn giản bạn chỉ là một người đang xem video này và rất thích cái bảng này trên tay mình mà thôi. Tuy nhiên có một sự thật làm mình rất là buồn, đấy là cái phần hốc mắt cũng như là cái diện tích mắt của mình từ cái phần mi mắt cho đến lông mày nó rất là ngắn và hốc mắt mình cũng không sâu, nên là mình cảm giác mình không thể nào sử dụng tối ưu được tất cả những màu mắt mà mình có ấy. Bôi một tí đã thấy kín hết cả bầu mắt rồi, chả còn gì nữa để mà làm cả. Và thực tế là hôm nọ mình cũng vừa mới đặt một số món đồ mới nữa từ Morphe và họ vừa mới mang đến trong lúc mình đang quay video này, nên là có lẽ là mình sẽ giới thiệu với mọi người trong video haul nhé. Sản phẩm tiếp theo đấy chính là cây chì kẻ mắt của LA Girl. Và cái loại chì này thì mình sử dụng đặc biệt cho phần mí trong. Phần mí trong ấy. Điểm mình thích của cây kẻ chì này đầu tiên là vì nó rẻ, và thứ hai là mặc dù nó rẻ nhưng mà nó vẫn chất lượng. Một số loại kẻ chì mình đã sử dụng để kẻ phần mí trong, ví dụ như là NYX Colourpop hay là Tarte, thậm chí đến Urban Decay. Mà thường nếu như trong ngày mình nhỏ nước mắt cho áp tròng hoặc là chỉ là ngáp thôi, nước mắt chảy ra thì ngay lập tức sẽ có một cái đường đen xì ở mí dưới, và mình không thích cái đấy một chút nào cả. Nên khi sử dụng cây này để kẻ mí trong và cả ngày không thấy bị le một chút nào thì mình rất hạnh phúc. Vì là kẻ mí trong thế nên là mình rất cần những cái loại đầu chì nào mà mềm, không mềm quá đến mức gãy nhưng mà cũng không được cứng quá, bởi vì khi cứng quá thì khi mà bạn di cái đầu chì sẽ rất là đau. Thì cái loại này nó không cứng, nó cũng không mềm quá. Màu mình sử dụng không phải là màu đen hoàn toàn mà là màu 302, màu charcoal, tức là màu than. Tại vì khi sử dụng mí trong thì mình không muốn cái đường mí trong sắc nét quá. Khi mà màu đen thì sẽ làm cho mắt cảm giác hơi sắc nét quá nếu mà sử dụng hàng ngày và sẽ hơi ác. Thế nên là mình tìm cái tông than này
Tiếp đến chính là mặt nạ giấy từ Mediheal. Và dòng này thì là dòng kết hợp với Line Friends nên là mọi người sẽ thấy gấu với thỏ tưng bừng loạn xị cả vịt nữa. Hai loại mà mình đã mua thì loại bên này sẽ có cả gấu, thỏ, vịt và cái bên này sẽ chỉ có vịt mà thôi. Khi mà mọi người mở ra đắp lên mặt thì sẽ có cái hình bé xíu ở góc bên này, trông rất là cute. Mặc dù Mediheal họ cũng phát hành dòng thường nhưng bản thân mình thì lại thích cái dòng này hơn rất là nhiều, tại vì nó dễ thương hơn. Và sản phẩm này thì mình cũng mua trực tiếp từ website Hàn Quốc mà mình hay đặt đồ Hàn, đấy chính là Tester Korea. Và khi đã thích rồi thì mình không mua lẻ nữa mà mình thường đặt cả hộp để sử dụng lâu dài luôn. Ngoài cái sự cute dễ thương của sản phẩm này ra thì thực chất là mình đã thích cái chất lượng của Mediheal, mặt nạ giấy của Mediheal rồi. Bởi vì một cái miếng này khi mà mình đắp đến 1 tiếng vẫn rất là ẩm, vẫn rất là nhiều tinh chất chứ không bị khô. Và khi đắp lên mặt thì không bị chảy cái mặt nạ giấy xuống mà bám vào mặt rất là tốt. Mặt nạ này cũng không có mùi gì nồng quá, nặng quá cả, rất là nhẹ nhàng dễ chịu. Và mình thích cái độ dưỡng ẩm của mặt nạ này bởi vì có những hôm mà mình quên sử dụng cái kem dưỡng ẩm thì đến sáng hôm sau da mình vẫn rất là căng, rất là mịn, không bị khô quá. Tại vì đêm hôm trước đã sử dụng cái này rồi. Sản phẩm yêu thích tiếp theo thì không liên quan gì đến make up hay dưỡng da cả mà là một quyển truyện. Quyển truyện này thì có tên là Everything Everything của tác giả Nicola Yoon. Và đây là quyển thứ 2 mình đã đọc của tác giả này rồi. Everything Everything thì mình có thể tóm tắt nội dung cho mọi người nghe nhưng mà sẽ không nói nửa về sau đâu, để nếu bạn nào có ý định đọc thì đọc cho nó bất ngờ. Câu chuyện này thì viết về hai nhân vật chính tuổi teen tên là Madeline và Ollie. Madeline thì là cô bé 17 tuổi và 17 năm cuộc đời của Madeline thì chỉ sống trong nhà thôi, bởi vì bạn ấy bị mắc căn bệnh SCID. Mình không nhớ chính xác là viết tắt của gì nữa, nhưng mà đấy là căn bệnh dị ứng với tất cả mọi thứ, tất tật mọi thứ trên thế giới này. Vì thế nên là không thể tiếp xúc với không khí bên ngoài, không thể chạm vào bất cứ một thứ gì ở bên ngoài cả. Và 17 năm Madeline chỉ có ở trong nhà mà thôi. Và câu chuyện này sẽ là về quá trình Madeline nhìn nhận thế giới như thế nào, khao khát được bước ra ngoài như thế nào và đã quen Ollie ra sao, rồi tất cả những cái thứ rất là hay ho diễn biến tiếp sau đấy nữa. Kết của câu chuyện là một cái kết mà mình thực sự không nghĩ đến khi mà bắt đầu đọc quyển này. Nhưng mà đây là một quyển truyện gây cho mình rất là nhiều ấn tượng. Và cũng rất là trùng hợp đấy là đã có một bộ phim được làm dựa trên cái cuốn truyện này rồi. Và cách đây mấy tuần thì mình đã bắt đầu thấy trailer của phim này. Vậy nên nếu bạn nào mà không muốn đọc truyện hơi dài chẳng hạn thì có thể đợi phim ra rồi xem cũng được. Sản phẩm cuối cùng trong danh sách ngày hôm nay đấy chính là một màu son. Và đây chính xác thì là một màu son mới của bộ sưu tập Touch of Rose từ Ophelia. Ta-da! Đây cũng chính là màu mà mình đang sử dụng trên môi bây giờ. Và tên của bạn này thì là Silver Moon, sẽ được ra mắt vào tuần sau. Thời điểm chính xác thì Trang sẽ xin được thông báo lại trên Facebook sau. Khi mà tạo ra những màu son mới thì có một điều khiến Trang luôn trăn trở, luôn đau đầu, đấy là làm sao có thể tìm được những màu son mà vừa có thể hợp được với nhiều tông da của các bạn nữ Việt Nam, cũng như là hợp với nhiều phong cách khác nhau. Thì Silver Moon lần này là một sự tự hào nữa sau Hermosa và Valentine. Valentine thì đã là phiên bản đặc biệt dành cho Valentine nên đã ngưng sản xuất rồi. Và tiếp đến một màu mới ra mắt thì với Silver Moon đây là tông hồng nâu. Và tông này thì bạn có thể kết hợp rất là nhiều phong cách make up khác nhau, mình tin là như vậy. Hermosa cũng sẽ có mặt lại cùng với sự ra mắt của Silver Moon vào tuần sau. Ban đầu thì kế hoạch của mình đấy là có thể ra được đủ bảng màu vào tháng 3. Nhưng mà rất là nhiều chuyện nhảy vào giữa dòng và thế là lại không kịp. Và đến bây giờ thì mình cũng chưa có một cái lịch cụ thể để có thể giới thiệu với mọi người full bảng màu. Nhưng tạm thời thì mong mọi người hãy đón nhận sự ra mắt của Silver Moon nha. Và video này xin được khép lại tại đây. Mặc dù đã hơn một tuần trôi qua rồi nhưng mà cái răng khôn của mình vẫn rất là đau. Mình không biết là có nên đi nhổ hay không nữa. Nhưng mà sau khi ngồi quay video này xong thì mình lại cảm thấy rất là vui và quên hết mọi cái đau rồi. Lúc nãy ban đầu nói thì có vẻ bị khó chịu, tại vì cái cục thì nó sưng rất là to ở góc trong này nên là ăn hay là nói đều khó chịu cả. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã dành thời gian xem video. Mình cũng muốn mọi người hãy liệt kê một vài sản phẩm yêu thích của các bạn trong tháng vừa rồi ở dưới phần comment để Trang có thể có cơ hội biết đến và sử dụng nếu mà mình chưa. Tạm biệt mọi người và chúc các bạn một ngày thật là vui. Bye bye.